Đàm Tùng Vận vẻ đẹp thanh lịch và ngọt ngào trong những bộ váy khiến fan tan chảy. Nhắc đến Đàm Tùng Vận, khán giả thường nghĩ ngay đến gương mặt bầu bĩnh trẻ trung, đôi mắt sáng lấp lánh và nụ cười ngọt ngào. Nhưng điều làm nên sức hút đặc biệt của nữ diễn viên không chỉ nằm ở lối diễn xuất tự nhiên hay tính cách dễ mến, mà còn ở phong cách thời trang tinh tế, đặc biệt là mỗi khi cô khoác lên mình những bộ váy xinh đẹp. Từ thảm đỏ lộng lẫy cho đến những buổi chụp hình tạp chí, từ sự kiện thương hiệu cho đến khoảnh khắc đời thường, Đàm Tùng Vận luôn khiến công chúng đứng hình trước cách cô biến hóa với nhiều phong cách váy khác nhau, khi thì thanh lịch, khi thì quyến rũ, lúc lại ngọt ngào như nàng thơ. Những bộ váy trên thảm đỏ khi Đàm Tùng Vận hóa nữ thần, nếu nói về khoảnh khắc khiến truyền thông bùng nổ, không thể không nhắc đến lần Đàm Tùng Vận xuất hiện tại lễ trao giải Kim Ưng. Cô chọn một chiếc váy dạ hội màu trắng ngọc trai, dáng dài quét đất, phần vai trễ tinh tế khoe xương quai xanh mảnh mai. Ánh đèn flash liên tục nháy sáng mỗi khi cô bước qua. Từng chuyển động nhẹ nhàng của váy theo từng sải chân của cô như một làn sóng mềm mại. Trên mạng xã hội, fan bình luận rằng cô giống như bước ra từ tranh vẽ cổ tích hay một nàng công chúa hiện đại. Điểm đặc biệt của bộ váy này là thiết kế ôm nhẹ phần eo, giúp tôn lên vóc dáng mảnh mai nhưng vẫn giữ nét thanh thuần vốn có. Không cần những đường xẻ táo bạo hay phụ kiện cầu kỳ, Đàm Tùng Vận vẫn toát lên khí chất kiêu sa nhưng không xa cách. Váy hoa nét ngọt ngào không tuổi. Ngoài những bộ váy sang trọng, Đàm Tùng Vận cũng rất chuộng váy hoa nhí mỗi khi tham gia sự kiện quảng bá phim hoặc chụp ảnh ngoài trời. Chiếc váy hoa xanh nhạt với phần tay bồng nhẹ từng được cô diện trong một buổi họp báo đã gây bão trên Weibo. Bộ váy này mang hơi hướng vintage, phần chân váy xòe rộng giúp cô trông trẻ trung như một nữ sinh đại học. Điều thú vị là dù đã ngoài 30, Đàm Tùng Vận vẫn giữ được vẻ tươi tắn như thời mới vào nghề. Chính vì vậy, mỗi khi cô mặc váy hoa, công chúng lại phải thốt lên, Đàm Tùng Vận đã uống thuốc trường sinh sao? Váy ngắn khi Đàm Tùng Vận trẻ trung và năng động, không chỉ bó hẹp trong phong cách dịu dàng, Đàm Tùng Vận đôi khi khiến fan bất ngờ khi xuất hiện trong những chiếc váy ngắn năng động. Một lần tại sự kiện thời trang ở Thượng Hải, cô diện váy chữ A màu hồng pastel, kết hợp giày sneaker trắng. Hình ảnh đó vừa đáng yêu vừa gần gũi, giống như một cô bạn hàng xóm thân thiện. Nhiều bình luận khen rằng đây là phiên bản Đàm Tùng Vận tinh nghịch mà khán giả rất hiếm khi thấy. Bộ váy ngắn giúp cô khoe đôi chân thon nhưng vẫn giữ được sự kín đáo, không gợi cảm quá mức. Váy dạ hội màu đen vẻ đẹp bí ẩn và quyến rũ. Một trong những khoảnh khắc gây chấn động nhất là khi Đàm Tùng Vận xuất hiện với bộ váy dạ hội màu đen tại buổi công chiếu phim điện ảnh mà cô tham gia. Váy được thiết kế cúp ngực nhẹ, phần thân trên đính sequin lấp lánh, tạo hiệu ứng lung linh dưới ánh đèn. Sự kết hợp của màu đen quyền lực và ánh sáng bạc từ sequin khiến cô vừa quyến rũ vừa bí ẩn. Làn da trắng ngần của Đàm Tùng Vận càng nổi bật, mái tóc búi cao gọn gàng làm lộ rõ gương mặt thanh thoát. Bộ ảnh hôm đó ngay lập tức xuất hiện trên trang nhất nhiều tờ báo, với tiêu đề Đàm Tùng Vận không chỉ ngọt ngào, cô ấy còn biết cách khiến trái tim bạn loạn nhịp. Váy cưới trên màn ảnh giấc mơ của người hâm mộ. Một trong những khoảnh khắc khiến fan đứng ngồi không yên là khi Đàm Tùng Vận mặc váy cưới trong một bộ phim truyền hình. Chiếc váy trắng dáng chữ A, cổ chữ V sâu vừa phải, điểm xuyết hoa gen tinh xảo. Khi nhân vật của cô bước vào lễ đường, khán giả như bị cuốn vào một thế giới mộng mơ. Trên các diễn đàn, fan còn đùa rằng không biết ai sẽ may mắn mặc váy cưới thật cùng Tùng Vận ngoài đời. Váy truyền thống vẻ đẹp văn hóa không chỉ gắn liền với phong cách hiện đại, Đàm Tùng Vận nhiều lần diện váy truyền thống Trung Quốc như sườn xám hoặc váy cổ phong. Tại một buổi quảng bá văn hóa, cô chọn váy sườn xám màu đỏ rượu vang, tay áo lửng, ôm sát cơ thể vừa vặn. Phong thái điềm đạm, ánh mắt sâu lắng cùng nụ cười nhẹ đã làm toát lên vẻ đẹp của một người phụ nữ Á Đông chuẩn mực. Bộ ảnh này không chỉ nhận được lời khen trong nước mà còn được chia sẻ rộng rãi trên các diễn đàn thời trang quốc tế. Fan và truyền thông sự thừa nhận cho vẻ đẹp đa dạng. Điều thú vị là dù ở bất kỳ phong cách váy nào, Đàm Tùng Vận vẫn giữ được bản sắc riêng. Cô không chạy theo xu hướng quá mức, mà lựa chọn trang phục dựa trên sự thoải mái và phù hợp với cá tính. Chính sự tự tin này khiến mỗi lần xuất hiện, cô đều trở thành tâm điểm chú ý. Truyền thông gọi cô là nàng thơ đa sắc, còn fan thì tự hào vì thần tượng không chỉ xinh đẹp mà còn luôn biết cách tỏa sáng đúng nơi, đúng lúc. Không chỉ dừng lại ở những thiết kế nhẹ nhàng, Đàm Tùng Vận còn nhiều lần khiến người hâm mộ há hốc mồm với những bộ váy dạ hội sang trọng, cầu kỳ nhưng vẫn giữ được sự thanh thoát.
Trong một sự kiện thảm đỏ diễn ra tại Thượng Hải, cô lựa chọn chiếc váy xòe dáng công chúa màu xanh pastel, đính hàng ngàn hạt pha lê nhỏ li ti trải dài từ phần thân áo xuống gấu váy. Khi bước đi dưới ánh đèn flash, từng chuyển động của váy như hòa vào ánh sáng, tạo ra hiệu ứng lung linh tựa những giọt sương mai. Kiểu tóc búi thấp gọn gàng, để hờ vài lọn tóc buông mềm trước trán, kết hợp cùng đôi hoa tai dài tinh tế, đã hoàn thiện hình ảnh một nàng tiểu thư quý phái nhưng vẫn gần gũi. Một khoảnh khắc khác khiến khán giả khó quên là khi Đàm Tùng Vận xuất hiện trong bộ váy đỏ trễ vai tại buổi ra mắt phim mới. Tông đỏ quyền lực vừa tôn làn da trắng sứ, vừa làm nổi bật thần thái rạng rỡ của cô. Ánh mắt tự tin, nụ cười nhẹ và dáng đứng thẳng vai đã biến khoảnh khắc đó thành hình ảnh viral trên mạng xã hội suốt nhiều ngày. Fan còn so sánh cô như một đóa hồng nở rộ giữa thảm đỏ, vừa kiêu sa vừa ấm áp. Không thể không nhắc đến một lần khác, khi cô thử sức với phong cách vintage qua chiếc váy ren trắng cổ vuông, tay bồng nhẹ và phần eo được siết khéo léo. Bộ váy này gợi nhớ đến phong cách quý cô châu Âu những năm 1950, nhưng khi khoác lên người Đàm Tùng Vận lại mang hơi thở hiện đại nhờ cách cô kết hợp với giày cao gót mũi nhọn màu nút và mái tóc xoăn nhẹ. Ánh nắng chiều hôm đó chiếu lên gương mặt cô, khiến từng đường nét càng thêm mềm mại. Trong các buổi chụp ảnh tạp chí, Đàm Tùng Vận cũng cho thấy khả năng biến hóa, đa dạng với váy. Có lần, hộ diện chiếc váy maxi họa tiết hoa dại, đứng giữa cánh đồng xanh mướt, gió thổi làm tà váy tung bay. Ánh mắt hướng xa xăm, môi khẽ mỉm cười, cả khung hình như một bức tranh sơn dầu sống động. Một lần khác, cô chọn chiếc váy satin màu kem, đơn giản nhưng đầy tinh tế, kết hợp cùng vòng cổ ngọc trai, toát lên khí chất thanh lịch khó ai sánh kịp. Điểm thú vị là dù diện váy ngắn hay dài, váy ôm hay xòe, Đàm Tùng Vận vẫn luôn tìm cách giữ được sự cân bằng giữa phong cách và sự thoải mái. Cô từng chia sẻ trong một buổi phỏng vấn rằng, tôi nghĩ trang phục không chỉ đẹp cho người khác nhìn, mà quan trọng là mình phải cảm thấy tự tin và dễ chịu khi mặc nó. Khi bạn thấy thoải mái, bạn mới có thể tỏa sáng thực sự. Chính vì thế, mỗi lần xuất hiện, cô không chỉ khiến công chúng ngắm nhìn vì váy đẹp, mà còn bởi thần thái tự nhiên, nụ cười thân thiện và ánh mắt biết nói. Fan thường nói vui rằng, Đàm Tùng Vận không mặc váy, mà váy mới là đang được vinh hạnh khoác lên người Đàm Tùng Vận. Và dù thời gian trôi qua, hình ảnh của cô trong những bộ váy ấy vẫn được cộng đồng mạng chia sẻ lại, như minh chứng cho một điều, vẻ đẹp thật sự không chỉ đến từ thiết kế, mà còn từ tâm hồn và phong thái của người mặc. Ít ai biết rằng, để xuất hiện lộng lẫy vài phút trên thảm đỏ hay trong một buổi chụp hình, Đàm Tùng Vận và ekip của cô đã trải qua hàng giờ chuẩn bị tỉ mỉ. Thông thường, quá trình lựa chọn váy bắt đầu từ nhiều tuần trước sự kiện. Stylist của cô sẽ gửi hàng loạt mẫu váy từ các thương hiệu lớn, bao gồm cả thiết kế trong nước và quốc tế. Những bộ váy này sẽ được thử nhiều lần để đảm bảo vừa vặn hoàn hảo, vì chỉ cần sai lệch một chút ở phần vai hay eo cũng có thể làm giảm sự tinh tế của tổng thể. Đàm Tùng Vận đặc biệt chú trọng đến chất liệu vải. Cô thường ưu tiên những loại vải nhẹ, thoáng, giúp dễ di chuyển, nhất là trong các sự kiện phải đứng và giao lưu nhiều giờ liền. Khi mặc váy dài, cô thường yêu cầu đường may và lớp lót bên trong phải được xử lý kỹ để tránh bị vướng hoặc tạo cảm giác nặng nề. Điều này giúp cô giữ được sự thanh thoát dù đang di chuyển trên thảm đỏ hay bậc cầu thang. Về tóc và trang điểm, cô luôn đề cao sự hài hòa với trang phục. Nếu váy cầu kỳ, kiểu tóc sẽ được đơn giản hóa, chẳng hạn như búi thấp hoặc xõa tự nhiên, kết hợp với lớp trang điểm nhẹ nhàng nhưng nhấn vào đôi mắt. Ngược lại, khi váy đơn giản, cô có thể chọn tóc uốn lượn sóng bồng bềnh và son môi đỏ rực để tạo điểm nhấn. Mọi chi tiết đều được cân nhắc để mỗi lần xuất hiện đều mang đến một hình ảnh mới mẻ mà vẫn giữ phong cách riêng. Khoảnh khắc trước khi bước ra sân khấu luôn là thời điểm vừa hồi hộp vừa hào hứng. Đàm Tùng Vận thường hít một hơi thật sâu, chỉnh lại váy lần cuối, mỉm cười với chính mình trong gương rồi mới bước ra. Ánh đèn flash, tiếng reo hò của fan và hàng trăm ánh mắt hướng về mình, tất cả đều khiến cô trở nên rạng rỡ hơn bao giờ hết. Sự chuyên nghiệp phía sau vẻ đẹp, nhiều người nghĩ rằng vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận chỉ đơn giản là mặc gì cũng đẹp, nhưng thực tế, cô đã bỏ ra không ít công sức để duy trì vóc dáng và tinh thần tươi trẻ. Trước các sự kiện lớn, cô thường điều chỉnh chế độ ăn uống, uống nhiều nước, hạn chế đồ chiên rán và tập luyện nhẹ để giữ cơ thể săn chắc. Cô cũng dành thời gian ngủ đủ giấc để làn da luôn mịn màng,
căng tràn sức sống. Chính sự chuyên nghiệp và nghiêm túc trong từng chi tiết này đã giúp Đàm Tùng Vận trở thành biểu tượng váy đẹp trong mắt công chúng. Dù đứng giữa hàng loạt minh tinh khác, cô vẫn có cách khiến mọi người nhớ đến mình, đôi khi chỉ nhờ một nụ cười dịu dàng hay cái nghiêng đầu rất duyên dáng. Nhìn lại hành trình của Đàm Tùng Vận với những bộ váy, người ta nhận ra rằng váy không chỉ là trang phục, mà còn là câu chuyện, là cảm xúc, là khoảnh khắc. Mỗi bộ váy cô khoác lên mình đều có linh hồn, nhờ cách cô sống cùng nó, bước đi cùng nó và mang đến cho khán giả hình ảnh một người phụ nữ vừa thanh lịch vừa gần gũi. Và có lẽ, đó chính là lý do tại sao mỗi lần Đàm Tùng Vận xuất hiện, người hâm mộ lại chờ đợi, háo hức và rồi, say mê thêm một lần nữa.